Xin chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Lovis FX và tôi là Đức Thiện, trader quản lý quỹ và đào tạo Forex. Các bạn đã trải qua một tuần giao dịch như thế nào rồi? Nếu các bạn có lợi nhuận, Thiện xin chúc mừng, nhưng cũng đừng quên rằng mọi thứ đều là xác suất nhé. Còn nếu bạn thua lỗ thì cũng đừng quên rút ra cho mình một bài học. Hôm nay chúng ta sẽ nói về một chủ đề của phân tích kỹ thuật, đó là lực của thị trường. Một trong những thành tố quan trọng trong phương pháp pricing đó chính là nhận biết lực của thị trường. Nhận diện được lực của thị trường giúp cho việc ra quyết định mua, bán đúng thời điểm, có xác suất và độ chính xác cao hơn. Vậy lực thị trường là gì? Trên thị trường được đại diện bởi hai phe đối lập nhưng luôn tồn tại song song với nhau, đó là bên mua và bên bán. Nếu bên mua nhiều hơn bên bán thì giá sẽ tăng, hay nói cách khác là phe mua đã chiếm ưu thế, lực mua mạnh, chúng ta nên buy. Nếu bên bán nhiều hơn bên mua thì giá sẽ giảm, nói cách khác là phe bán đã chiếm ưu thế, lúc này lực bán mạnh, chúng ta nên sell. Vậy lực của thị trường đó chính là lực mua và lực bán. Nhận diện được lực của thị trường là nhận diện được lực mua hay là lực bán mạnh hơn hay yếu hơn, từ đó giúp cho chúng ta ra quyết định buy hoặc sell hay là đứng ngoài thị trường. Cách chúng ta nhận diện được lực của thị trường như sau. Đầu tiên là nhận diện qua mẫu hình nến. Nến doji là mẫu hình nến thể hiện sự lưỡng lự của thị trường. Các bạn có thể thấy thông qua hình. Lúc này chúng ta nhận biết được rằng bên mua và bên bán đang giằng co với nhau. Nhà đầu tư đang rất dè dặt khi tham gia vào thị trường, và họ chỉ tham gia thị trường khi có một sự xác nhận mạnh mẽ từ bên mua hoặc là bên bán. Vậy làm gì khi thấy mẫu hình nến doji? Chúng ta sẽ không làm gì cả. Việc mua bán lúc này là 50-50 và xác suất bạn thua trong một giao dịch kiểu này là 80%. Nếu trong một xu hướng tăng lên khi xuất hiện nến doji, điều đó có nghĩa rằng lực mua đã suy yếu, lực mua và lực bán đang cân bằng với nhau. Chúng ta chỉ giao dịch khi có một sự xác nhận, đó chính là tín hiệu. Vậy mẫu hình nến nào giúp cho chúng ta nhận biết được sự xác nhận của bên mua hoặc bên bán? Đó chính là nến engulfing và nến tăng dài. Nến engulfing và nến tăng dài là hai mẫu hình có sự xác nhận mạnh về lực của thị trường. Trong video trước Thiện có nhấn mạnh về sử dụng nến engulfing như là một tín hiệu mạnh trong giao dịch, và các bạn nhớ chú ý điều này. Chúng ta chỉ sử dụng mẫu nến này tại các ngưỡng hỗ trợ, kháng cự hay là vùng cung, vùng cầu thì mới cho xác suất và độ chính xác cao. Nến có thân dài nổi trội hơn so với những cái nến trước đó cũng là một sự xác nhận về lực của thị trường. Sau đây là một cái ví dụ để các bạn có thể nhìn rõ. Chúng ta sẽ trở lại với CFGBA. Đầu tiên chúng ta cần phải vẽ ra những ngưỡng hỗ trợ, kháng cự. Thì trong hình là support 1 và support 2. Tại cái ngưỡng support 1 thì khi mình giá nó đi về lại support 1 và nó tạo một cây nến doji, các bạn có thể thấy trên hình. Tiếp theo đó là nó tạo một cái cây nến engulfing, đây là một cây nến signal candle. Lúc này nó thể hiện lực tăng mạnh, và xu hướng tiếp theo tiếp diễn là một cái xu hướng tăng lên. Tiếp tục thấy là khi giá quay về lại cái ngưỡng hỗ trợ là support 2 thì nó vẫn tạo tiếp tục là một cái nến doji. Các bạn có thể thấy Thiện đánh dấu trên hình, và ngay sau đó thêm một cái nến nữa là một cái nến thân dài. Nó có một cái thân rất là dài và nổi trội hơn tất cả những cái nến lưỡng lự trước đó là cái nến doji và cái nến gần như một cái nến doji. Thì đây cũng là một cái nến signal candle thể hiện cho lực mua lên rất là mạnh, và giá sau đó cũng tăng. Chúng ta qua cái phần tiếp theo, nhận diện qua đỉnh đáy, thì chúng ta cũng có thể là biết được lực của thị trường. Trong một cái xu hướng tăng thì liên tục sẽ tạo ra các đỉnh sau cao hơn đỉnh trước và đáy sau cao hơn đáy trước. Giữa đỉnh với đỉnh liền kề để có sự chênh lệch về giá. Khi sự chênh lệch giữa các đỉnh giảm dần và các đỉnh gần bằng nhau thì cũng là một cái dấu hiệu cho thấy lực mua đang yếu dần. Hình dưới là một cái ví dụ minh họa. Chúng ta thấy là những cái đỉnh được đánh số từ 1 cho đến 5. Đỉnh 1 thì có một sự chênh lệch giá khá là nhiều so với cái đỉnh 2, nhưng mà đến cái đỉnh 3 so với đỉnh 2 thì sự chênh lệch nó bị thu hẹp dần. Đỉnh 4 so với đỉnh 3 thì cái sự chênh lệch nó rất là ít, và đỉnh 5 gần như gần bằng cái đỉnh 4. Như vậy chúng ta sẽ thấy một cái sự chênh lệch gần như tách dần
từ đỉnh 1 đến đỉnh 5. Điều đó cho thấy sự cắt dần của đỉnh hai đáy nói cho chúng ta biết về sự suy yếu về lực. Tuy nhiên, để mở một cái vị thế giao dịch, các bạn còn phải chờ một sự xác nhận bên nào chiếm ưu thế. Vậy sự xác nhận thông qua đỉnh đáy là như thế nào? Chúng ta cần một sự phá vỡ thông qua lý thuyết Dow, một nội dung trong một cái lý thuyết cơ bản của phân tích kỹ thuật. Và đây là nội dung mình sẽ chia sẻ cho các bạn ở video tiếp theo. Đừng quên bấm theo dõi để cập nhật các bạn nhé. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng Thiện ở video này. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.